Okay. Repeat after me. This one. Blonde. Blonde. Không a dài đấy. Từ đấy chúng ta học đúng không nào? R. Nào đúng không? Cái này này. Blonde. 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 Okay, perfect. This one. Blonde hair. Blonde hair. Blonde hair. Blonde hair. What is this? Huge. Okay, what is this? Blonde hair. Okay, next one. This one. Check. Check out. Check. Listen carefully. This is chic. Chic. This one. Chic. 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 Âm đi dài các cậu đấy, người rơi vào cái nói này nhá. Đừng chích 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 chích. Không được lên mà phải ra này. Chic. Chic. Kiss on the cheek. Kiss on the cheek. Kiss on the cheek. Kiss on the cheek. Tặng vào bên cạnh một cái kiss on the cheek nào. Kiss on the cheek. Bạn chị này lên nào. Okay, good job. Move on. You guys. Next word. What is she doing? What is she doing? What is she doing? Okay, she doesn't care. So if you don't care about something, you will say ignore. Ignore.